được nhớ là một chi tiết thú vị, có liên quan đến bài viết tiếng Anh về những tác phẩm của Vĩnh Điền trước năm 1975 mà Facebook nhắc lại, đặt poster bên dưới, trên trang Facebook nhà. Cuối bài viết này có phần bình luận của một ông Tây Bùi, Duck of the US. Ông này chính xác là Jason Gibbs, tiến sĩ âm nhạc người Mỹ hiện ở Sacramento, USA. Tác giả sáng tác nhạc và chuyên nghiên cứu nhạc Việt Nam viết trước 1975. Trong một buổi lang thang vỉa hè Sài Gòn sau 1975, ông tìm thấy tập nhạc hát cho quên hận thù của Vĩnh Điền đã cũ rách bài bản. Ông mua và nghiên cứu về nhạc và một ít thân thể của Vĩnh Điền. Qua Mỹ lên mạng, ông tìm thấy địa chỉ email của Vĩnh Điền nên viết thư phỏng vấn. Thú vị là ông viết bằng chữ Việt chính xác 100%, bởi vì vợ ông là một người Việt. He he, nên ông có viết comment trên bài này, cải chính này là Vĩnh Điền già hơn Trần Thiện Thanh, tới 4 tuổi. Ông còn nói ông sưu tầm được 3 tập nhạc xuất bản của Vĩnh Điền trước 75, Vĩnh Điền chỉ có 3 tập nhạc mà thôi. Sau này, Vĩnh Điền có tâm sự với một người bạn, đó là nhà báo Nguyễn Chí Khả Vương Hồng Anh, là số phận nhạc Vĩnh Điền đến bây giờ cũng chỉ lang thang trên vỉa hè Internet. Bởi vì năm 1970, chính nhạc sĩ Ngọc Chánh, ông chủ băng nhạc Sát Găng, cũng khám phá Vĩnh Điền qua tập nhạc hát cho quên hận thù, bài bản trên vỉa hè Lê Lợi SG. Nên từ đó nhạc Vĩnh Điền được giới thiệu đều đều trên Sát Găng. Ô Vĩnh Điền, nhạc vỉa hè, chú hò. Từ nhắc mình đừng để lửa tắt liền trong tim, cảm ơn những tình người còn sót lại. To Any River website and blog of Tuan Hoang, Pepperdine University. Song of War Number 7 Do, K Hong Toi, There, My Country. Off the 8 or 9 composers in this compilation of mine, I'm still debating between two songs by two different authors. Vin Dean is by far the least known, and Officer in the South. Vietnamese military, he was, I believe, many years younger than the author songwriters on my list, correction. He was in fact older than Tran Thien Ton Si Comment Bello from Jackson Gibbs. His output in the Republican South was modest, as fewer than 10 songs were records before 1975. My favorite is Vet Thuong Soi Da, The Heavy Wound, which has to do with the pain of romantic love than suffering from warfare. Check it out, below or from the website that bears its author's name. Imprisoned in re-education camps for many years after the war, Vin Dean came to the US late in life and churned out a lot of new music. Some of these songs were composed in captivity. As the case with poets and songwriters in the same situation, he held them in his head. Author songs were written in America. They have been record in a dozen of CDs, and you can read about them in this write-up of more than 150 page. Though few Vin Dean's songs before 1975 were recorded by several highly regarded singers, Tai Ton, Ton Thuy, and especially Elvis Phuong, the song under discussion, Du Ke Hong Toi, literally They're My Country, was sung by Elvis Phuong in his great solo album Shotguns 26, The Shotguns Series. It the original series name, not my English translation, was produced by the musician Ngoc Chan, a native Bor Saigonese who became one of the top entrepreneurs of the music scene in Saigon. He ran one of the most well No lounges in the city, and also formed a band that featured Elvis Phuong as one of the two vocalists. Taking advantage of the American military presence, he named the band Shotguns. The booked its performance at US bases. He later turned to the recordings business and in 1969, churned out the first of 34 albums in the Shotguns series. It wasn't a commercial success, but he kept plugging at the budding business and brought out another, calling it Shotguns 4, as he, superstitiously, wanted to be far away from the failed first album. It got better and he went on to produce 32 more albums, including this solo album of Elvis Phuong. It is a very well done album.
thematically coherent in mood and content, musically interesting in arrangements and consistently strong in vocals. The 17 songs include several of the vocalists' signatures ones, including the best Vietnamese version of Francis Lai's Love Story. The song come from no fewer than 16 people, including Lai and the produced himself. It is the sort of albums that I'd love to write or a long dissection if there is time in the future. Du Ke Hong Toi is the fourth song on side A, and it moves from personal sorrow of love, including death, to national sorrow of war. Following the structure ABABC, the A verses describe some of ongoing effects of war on individuals and local communities, such as Hamlet's, while the B verses note the outcome on the air descriptive of the effects of warfare, while the B verses offer lamentation. The last verse shifts once again to a prayer for the entire Vietnamese nation. If my number 8 song, Du Em Ve Ke Hong, end with hope in the sense that the speaker dreams of peace, this song end with hope in the sense that speaker prays to God for peace. Mo Noi Om Khan Tho Theo Z Tang Nuk No La Doi Chan Nghe Da Vo Duong Man Mo Noi Te Om Bam Len Trong Dem Kong Tiang Tho Chot Do Day Nghe Tiang No Tung Don Z Tung Noi Qua Khan Gi Nua? Someone holds her churled and tearfully follows the funeral hearse. Dragging her feet over the broken up road, someone holds a BOMD and sneaks into the night without a breath. Subtly there is a blast. Each caravan of trucks. Each person walking through what is left of them. Du Ke Hong Toi? Nay Con Do Nu Kuoi? Nay Con Do Tin Noi? Con Nia Trang Con Ho Sao Con Dem Wa Chao Soi Sang Con Do Em Vang Tiang Sung Con Dem Kai Con Dem Kong Con Enge. There my country? Where are smiles? Where is humanity? There are cemeteries. There are trenches. And night lit up by flares. There are echoes of gunshots. There are nights, on nights. There are nights, only nights, and not day. Mo Noi Dem Poncho Thay Bang Ca Kiang Dua Tre Doi Chan Den Ben Dong Lua Do Lang Mo Noi Kui Trong Hang. Ki Dem Roy Len Lian Tro Ve Dong Bang Dem Chat No Va Do Loang De Roy Kuya Lang Bung She. Someone use a poncho to carry a child whose dark feet lie next to a fire in the hamlet. Someone climbs into a cave and sneaks back to the plane at night, bringing explosive and oil, bringing the hamlet at night. Du Ke Hong Toi Chung Mo Cha Ma Toyet Tin Chung Mao Da Ma Han Tu Tim Geet Nhau That Don Do Nge Now Ke Hong Gam Vok Nge Ne Ke Hong Tang Talk V Toi, Hey V An, Hey V Noi, There, My Country, sharing the same father but no love, sharing the same skin but also hatred, killing one another, oh so painful. Once this country was grand, now this country is woeful. Is it because of me? Or you? Or another? Cao Cho Nuk Viet Toi Mo Nge Kong Ko Dan Bay Mo Nge Kong Ko Lua She Noi Noi Am Vang Nu Kuoi Se Trong Tin Noi and Vui Mo Doi Thoi Het Non Doi Shin Thuong De He Ban Cho Nu Kuoi Ban Cho Tin Noi Ban Cho Mo Doi Chien Tran Xa Roi. Pray for my Vietnamese country. One day there are no flying bullets, one day there are no burning fire, but smiles and laughter everywhere. People share human love in joy and peace, no more division. May the Almighty grant us a smile, grant us human love, grant us a life, make war go far away. Vin Dien's song about war is only one example of South Vietnamese music that invokes prayer. I will return to the theme of prayer when discussing another song in this series. My next song, however, is about the crossing of war and romantic love. Dust of the Week, October 16, 2015 at 10:37 a.m. You sure find some really obscure songs. The lyrics to this one are very powerful. The number
of Vietnamese songwriters who actually acknowledged the war as a civil war with brother fighting brother. People who should be working together killing each other. I'm especially struck his depiction of what can only be called terrorism by the communist forces detonating a bomb in a funeral procession, leveling a hamlet while the villagers sleep. You were mistaken in one detail. I think Vin Dien was born in 1940, making him 4 years old than Tran Thien Ton. He was a fairly prolific songwriter before 1975. I know of at least three songbook he self-published. But, as you can see, his songs are not very commercial. And I think you've seen that many of these songs narrating the destruction of war only started to appear on cassettes after the Paris Accords. Then, Dien was not at on part of the Saigon industry. He was working in Da Nang, which was, as it is today, a backwater for the music business. To Annie River, October 16, 2015 at 4:51 a.m. Always learning something from Mr. Tay Bui. Think on the bits about his birth and self-publications and Da Nang. It's obscure perhaps because the album is so dark and gloom, alleviated only occasionally by Ve Day DM, and Toi Muon, the latter of course appeared elsewhere too. Few people liked to listen straight through it. But it's really a small masterpiece of Elvis Fuang's career. And show what I call the Ngoc Chan sound at its most creative. Việt Nam Covid, bóng dạng ai đi vào khoảng lặng. Chợt nhớ ra đâu đây, một ca sĩ Sài Gòn được mệnh danh là nữ hoàng phong trào rất được nhiều khán thính giả trong và ngoài nước biết đến và ái mộ. Vâng, một tiếng hát nghe như ẩn chứa những nỗi sâu vô tận từ đại trái tim oằn gánh cuộc đời. Theo số kiếp long đong phần người chìm đắm trong nỗi đam mê mà người có thể vương vấn nàng thơ ai đó. Và thẳng thục nụ cười thinh không đắm chìm cung bậc trên phím đàn guitar dịu dàng nhẹ nhàng lướt sóng tình yêu thương vô vọng. Luôn khát khao cháy bỏng với những giai điệu như đóa quỳnh luôn tỏa ngạt hương xanh cho đời. Cứ từng ngày trôi theo năm tháng lầm lũi trong ánh đèn đêm theo nhịp bước thời gian đung đưa mãi trên chiếc thuyền không bờ bến. Điều đó không sai và không bao giờ quên được, chính là ca sĩ Quỳnh Lan, một nữ hoàng phong trào vang vọng ca khúc Vết Thương Sỏi Đá Vết Hằn in sâu thấm đầm vào lòng người mà người nhạc sĩ đa tài Vịnh Điền vẫn cứ mãi ngạt hương thơm hoa quỳnh. Xin cảm ơn nhạc sĩ đa tài Vịnh Điền và nữ hoàng phong trào Quỳnh Lan cùng toàn ban đã cho tôi và những người yêu thích âm nhạc thưởng ngoạn ca khúc tuyệt vời này. Có chăng một vùng an
cây. Có tình nào không mê say, có tình nào không nhức nhối, yêu một đời khóc một đời, cơn mê tuyệt vời, hương đau ngọt ngào, vết thương rọi đá, rồi mây bay ôm đỉnh sầu, rồi hoang vu trên tuổi người xót xa nụ cười rêu phong. Trên